một đàn quạ cho nó hơn cả trăm con. Quạ kêu cái mà quạ kêu, quạ kêu. Thấy cái cây không? Đậu nghẹt luôn vậy nè. Đó quạ bay cho nó. Vịt bay cái mà vịt bay. Nguyên cái hồ vịt đằng kia kìa. Đàn quạ cũng yên luôn rồi. Hồi nãy ai đốt pháo cái bùm nó bay quá trời. Lại rung cây đi. Mà rung con khỉ được cái khi bự đi rung. Rung cây khỉ chạy, rung cây quả chạy. Mùa bay vậy. Đó. Cái cây nó hơn con rổ nữa. Đó. Thằng đó quay rồi không, nó chạy đi lung tung à. Đi theo nó mệt luôn. Cá thì chạy tùm lum luôn. Không bay là tao đi chỗ khác à. Nãy bay dữ lắm mà. Run away nghe chưa? Run away. Run away. Đó, quạ với vịt á. Đó. Thôi, bây giờ mình đi qua kiếm vịt nha. Hồ bên này đầy vịt luôn. Sẽ quay cảnh vịt cho mọi người thấy. Này vịt trời không ai bắt, trong cái phọt cái hồ nó cứ ở đây, nó không có đi, nó sanh con luôn. Mấy cái bụi rậm mấy cái hồ này là đi là nhiều khi là cũng có trứng của tụi nó. Quá trời vịt không là vịt. Ồ, có ai rải gì cho nó ăn nè, giống như mới học được chim ăn nha. À. I see. Bự quá trời. Dịch không là dịch. Nguyên cái hồ luôn. Thấy nó rõ không ta? Dịch thì bao la luôn. Mấy con này là mấy con swan, giống như ngỗng thiên nhiên ngỗng trời. Nhìn đẹp không? Đó đàn quạ nãy đó. Nó bay trên. Trên trời là quạ, dưới là dịch. Cái hồ này bình thường nước cũng cao lắm đó. Bây giờ mùa hè nó rút xuống. Đây vịt ơi là vịt. Này gọi là ngắm trời nè. Ừ.
bên kia cũng còn nhiều lắm. Cái đốm đốm nhỏ nhỏ là toàn là tụi nó không, nó không có biết sợ người. Còn con trắng đây là hải âu. Nghe rồi, chờ chút. Có cái con vịt đầu xanh đẹp quá. Đây, cặp luôn. Quá trời là vịt. Thấy không? Vịt không? Con vịt đầu xanh đâu rồi? Con kia kìa. Quá trời luôn. Đây mình kiếm vịt đầu xanh rồi. Đó, mình chùm ra cho con vịt đầu xanh. Còn đây là vợ con đang dắt nhau đi tới Henry đó. Chim với lại ca thì nữa kìa. Bà đi ngay cái đường của nó sợ gì như nó phải đi. Có con vịt đầu xanh đẹp quá mà không biết quay ra thấy không. Thì đi ra. Rồi thấy rồi đó. Quá quá kìa nhau. Con gì cắn quá. Cá thì ơi. Ta khoát khoát mà. Kìa, đẩy của Henry qua chút đi. Mấy bước à? Dịch quá trời là dịch. Thôi đi. Đứng yên đó, đứng yên đó, đứng chậm tắm. Nè, 1, 2, 3. Dịch không là dịch. Rồi được rồi, đi.